Kinh Mác, một thương hiệu triệu niềm tin. Xin kính chào tất cả các anh em trong ngành nhôm kính. Ngày hôm nay, công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh Mác xin giới thiệu tới toàn thể các anh em dòng máy cắt nhôm hai đầu mới nhất trên thị trường hiện nay, dòng máy cắt nhôm hai đầu 08S mang thương hiệu Fentech, được phân phối độc quyền bởi công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh Mác Việt Nam. Sau đây thì tôi xin được đi giới thiệu và tổng quan các chi tiết cơ khí của máy cho các anh em cùng tìm hiểu. Như các anh em có thể thấy ở đây, máy cắt về tổng quan cơ khí là máy có chiều dài 5m2 tính từ đầu máy tới cuối của thân máy. Toàn bộ hệ thống máy được sơn bằng sơn tĩnh điện, sơn kể cả gầm máy lẫn các chi tiết cấu tạo của máy. Về cơ bản thì dòng máy cắt nhôm hai đầu này sẽ cắt được hai góc, đó là góc 90 độ và góc 45 độ úp vào trong. Anh em có thể thấy ở đây. Motor công suất mỗi đầu máy là 2,2 kW. Motor vuông. Lưỡi cắt là lưỡi cắt Tenryu, đường kính 455. Các anh em có thể thấy ở đây là ở cả hai đầu máy đều tích hợp các máng trượt DC, để trong trường hợp là khi cắt thì các mảng DC sẽ tự động trượt xuống theo hệ thống máng trượt ở đây. Ở hai đầu máy thì có tích hợp thêm 3 piston kẹp phôi, một piston ở đầu máy số 1 và 2 piston ở đầu máy số 2, kẹp chắc chắn được các phôi nhôm trước khi cắt, đảm bảo cái độ chính xác. Về hệ thống thân bệ đỡ đầu máy thì đều được làm bằng thép nguyên khối, được tôi luyện chống cong vênh, rất là chắc chắn. Đây các em có thể thấy đây. Hệ thống ở đầu máy số 2 thì sẽ được di chuyển trên hệ thống đường ray phi 42, ray đặt liền bệ, khác so với các dòng máy cũ, đó là ray kê thì sẽ không được chính xác như cái hệ thống ray đặt liền bệ này của chúng tôi. Hệ thống thước nẹp nhôm thì sẽ được bọc bảo vệ rất là chắc chắn, chống trường hợp là chống cong vênh, để đảm bảo cái độ chính xác cho anh em trong quá trình cắt. Ở đầu máy số 2 sẽ tích hợp giá đỡ phôi nhôm dài ở đây, để trong trường hợp các anh em có cắt các phôi nhôm dài thì sẽ đảm bảo cái độ chính xác hơn. Bảng điều khiển của chúng tôi sẽ là bảng điều khiển rời, có thể di chuyển được. Hệ thống bảng điều khiển, các nút của bảng điều khiển đều được bọc bảo vệ chống trường hợp là kẹt khi mà mạt nhôm bắn vào. Bảng điều khiển này thì sẽ được tích hợp hệ thống tiếng Việt và tiếng Anh, đảm bảo cho các em dễ sử dụng hơn trong quá trình vận hành. Ở dòng máy này của chúng tôi thì được tích hợp thêm cả hệ thống kính lúp và đèn chiếu sáng ở đây, để trong các quá trình mà các anh em làm việc, khi mà khối lượng công việc nhiều, phải làm việc tăng ca kể cả buổi tối, thì ở đây có tích hợp thêm cái hệ thống đèn chiếu sáng và kính lúp để đảm bảo cho anh em hơn trong quá trình làm việc ban đêm. Sau đây thì các anh em hãy cùng chúng tôi đi tìm hiểu về phía sau của đầu máy. Các anh em có thể thấy ở đây toàn bộ hệ thống máy được chuyển góc dựa trên cái hệ thống piston ở đây. Ở đằng sau đầu máy, đặt phía sau đầu máy piston bằng ngang, khác với các dòng máy 08 thông thường thì nó sẽ là một cái piston đặt ở dưới máy và một cái vòng bán nguyệt ở đây, thì sẽ nó gây ảnh hưởng đến khi mà các anh em cắt nhiều thì cái mạt nhôm sẽ bị kẹt vào cái vòng bán nguyệt, thì sẽ không đảm bảo độ chính xác cho các anh em trong quá trình cắt. Hệ thống piston đẩy lưỡi sẽ gồm hai piston, đó là một piston dầu và một piston khí. Piston dầu có tác dụng là hỗ trợ piston khí đưa lưỡi ra được êm hơn, đảm bảo độ chính xác hơn khi cắt. Ở cái dòng máy này của chúng tôi thì các anh em có thể thấy ở đây cái hệ thống can đựng dầu sẽ là hệ thống can đựng dầu trong suốt. Các anh em có thể nhìn thấy khối lượng dầu mình đang có ở trong khi sử dụng, và ở đây thì nó có cả hệ thống lọc dầu để đảm bảo cho các anh em khi mà đổ dầu vào thì sẽ không bị cạn bã.
Toàn bộ hệ thống dây dẫn hơi thì sẽ được bọc bằng sắt rất là chắc chắn, đảm bảo là cái hệ thống dây dẫn được bảo vệ, không bị điện của máy thì sẽ bao gồm 2 ngăn, phía trên là ngăn điện và phía dưới là hệ thống van điện tử. Hệ thống điện của chúng tôi thì sẽ bao gồm là 2 át tổng, 2 cầu chì, 1 chống đạo pha, 2 khởi động từ, và ở đây chúng tôi có tích hợp thêm cái bộ chuyển đổi nguồn từ 220V về 24V để đảm bảo an toàn hơn cho các anh em trong quá trình sử dụng. Toàn bộ các linh kiện điện của chúng tôi thì sẽ được sử dụng là hãng Schneider, một trong những cái hãng nổi tiếng trên thị trường hiện nay. Toàn bộ hệ thống dây dẫn thì sẽ được đi lõi đồng 100% và được bọc bảo vệ rất là chắc chắn, đảm bảo an toàn cho các anh em trong quá trình sử dụng. Ở dưới đây chính là hệ thống van điện tử của chúng tôi, được đi rất là gọn gàng và đẹp. Sau đây thì chúng tôi sẽ tiến hành cắt thử phôi nhôm cho các anh em cùng theo dõi. Anh em có thể thấy ở đây cái đề xe sau mà khi cắt thừa ra sẽ tự động chiều xuống theo hệ thống nán trượt. Anh em có thể nhìn thấy vết cắt rất là ngọt, không bị ba via. Đây là vết cắt của chúng tôi khi mà chưa có dầu làm mát. Khi mà có dầu làm mát thì vết cắt sẽ đẹp hơn và mịn hơn. Chúng tôi sẽ cam kết bảo hành vết cắt này cho các anh em trong vòng 3 tháng. Trong trường hợp mà vết cắt có ba via hay là khi cắt mà thanh nhôm bị móp thì chúng tôi sẽ cam kết bảo hành, đổi cho các anh em một cặp lưỡi mới. Vừa rồi thì mình đã đi giới thiệu chi tiết tổng quan cơ khí của cái dòng máy cắt nhôm hai đầu 08S, cũng như là cắt thử cho các anh em xem một phải nói như nào. Vừa rồi thì tôi đã đi giới thiệu về tổng quan cơ khí cũng như các cấu tạo chức năng của máy và cắt thử cho các anh em xem. Nếu các anh em còn điều gì thắc mắc thì có thể liên hệ với tôi theo số điện thoại phía bên dưới màn hình, hoặc có thể đến trực tiếp các cơ sở của công ty cổ phần Kinh-Max đặt tại 3 miền Bắc, Trung, Nam để tham quan và vận hành máy trực tiếp. Xin chân thành cảm ơn các anh em đã theo dõi video. Hãy bấm like và đăng ký kênh để theo dõi các video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.